Chào anh em nha, đây là con này em có con HP002 anh em này, HP002G đấy. Sử dụng pin 40V, có cấp trượt, máy 3 chức năng anh em nhé. 21 cấp trượt, 3 chức năng, có 2 tốc. Động cơ là không chổi than. Đầu kẹp auto lock là 13 ly anh em nhé. Đấy. Và đây là cái đèn bằng led, có hai cái bóng hai bên. Cái đèn này có nghĩa là khi nào mà anh em sử dụng cái đèn là sáng anh em nhé, còn khi nào mình không sử dụng nó lại tắt. Không phải như cái máy bắn vít nó có chỗ mình tắt đèn anh em nhé, còn đối với máy khoan nó không có chỗ tắt đèn nhé. Mình sử dụng đèn nó sẽ sáng, khi nào ngưng sử dụng đèn tắt. Đây là cái móc của nó anh em nhé, cái móc của nó này. Đấy. Đây là cái sổ của nó này, HP02G này, máy là máy mới nhé, máy chưa qua sử dụng anh em nhé. Anh em nào có nhu cầu thì liên hệ bên em để mua nhé. Cái dòng 40V này thì nhiều khách làm chuồng anh em nhé. Mua về sử dụng gia đình là ok anh em nhé. Cái chân pin nó này khác so với dòng 18V anh em nhé. Cái máy mà 40V cái chân pin nó này khác nhé, không phải như 18V anh em nhé. Anh em chú ý vấn đề đó nhé. Chứ tránh trường hợp mình mua máy 18 mà mình lắp lấy pin 40V lắp vào hoặc là ngược lại thì không được anh em nhé. 18 ra 18, 40 ra 40 anh em nhé. Đấy. HP002GZ anh em nhé. Cái hộp ghi là có chữ Z mà cái máy thì không có chữ Z, tại vì cái này là người ta bán thân máy anh em nhé. Khi nào cái hộp này bán cả bộ luôn á thì nó sẽ có cái hộp này bỏ chữ Z đi. Đấy. Còn khi cái hộp nó có chữ Z tại vì đó là bán một cái thân máy thôi chứ có pin sạc anh em nhé. Đó, anh em nào có nhu cầu thì liên hệ bên em để mua những con máy khoan này về sử dụng gia đình anh em nhé. Cực kỳ ngon mạnh nhé. Động cơ là không chổi than anh em nhé. Động cơ rút led không chổi than, cực kỳ mạnh. Đấy anh em nhé. 60 Nm anh em nhé. 60 Nm đấy. Đầu pin 40V. Hàng sách tay Nhật anh em nhé. Những cái máy nào mà sách tay Nhật, những số bằng tiếng Nhật anh em thấy không? Bằng tiếng Nhật đó. Đó, hàng sách tay Nhật luôn. Nên mình biết thì phải dùng Google để dịch ra nhé. Còn ai hiểu tiếng Nhật thì nhìn vào thì hiểu được. Còn không thì dùng Google để dịch ra anh em nhé. Đó. Bằng tiếng Nhật không nói anh em nhé. 60 Nm anh em nhé. Tình trạng nó là hàng mới 100% nhé. Anh em nào có nhu cầu mua về sử dụng gia đình thì có thể liên hệ bên em để mua mọi người nhé. Còn cấp trượt này là nó chỉ có tác dụng khi anh em chuyển qua chế độ bắn vít, chế độ em nó chỉnh sẵn này mọi người nhé, thì nó mới có cấp trượt, 20 cấp trượt mới có tác dụng nhá. Khi nào mình con ốc nó bắn cái lực lớn quá thì nó tạch nhảy rồi nó bảo thì con ốc anh người là anh em bắn vào mũ á, tức là nhựa anh em nhé. Đấy, để cái cấp trượt nó càng yếu thì đương nhiên cái nó này bắn yếu hơn. Đấy, cấp trượt càng mạnh thì nó để bắn được mạnh anh em nhé. Anh em chỉ sao cho nó phù hợp với cái thiết bị mình căn vặn căn khoán anh em nhé. Động cơ là không chổi than anh em, BL motor anh em nhé. Bây giờ chủ yếu người ta sử dụng những động cơ không chổi than, có chổi than vẫn còn, nhưng mà những cái máy bắn vít máy khoan rồi thì hầu như là người ta sử dụng máy không chổi than hết rồi. Còn chổi than thì bạn ít khi mua lắm anh em nhé. Đấy, anh em nào có nhu cầu mua các cái dòng máy Makita sách tay thì bên Nhật Bản về thì có thể liên hệ bên em để mua hàng mọi người nhé. Hàng bên em thì rất là nhiều mọi người nhé. Anh em nào có nhu cầu cứ liên hệ bên em để mua hàng mọi người nhé. Em sẽ để số điện thoại lại cho anh em liên hệ nhé. Chào tạm biệt mọi người nhé. Hẹn gặp mọi người trong các cái video tiếp theo nhé. Anh em nào chưa đăng ký kênh có thể đăng ký kênh để cập nhật các cái video tiếp theo của em nhé. Chào tạm biệt mọi người nhé.